nay mưa bão mà cũng tranh thủ cắt lúa cho bà con, để quá trời lúa hư rồi. Số 8, số 7, số 8 giờ tới sắp sửa số 9 này, bữa nay hè nắng rồi nè. Thử ra anh em máy cắt cũng tranh thủ cắt lúa cho bà con. Dòng thì có mấy bao à? Dòng được rồi đổi bao này nè. mấy dòng chỉ có mấy bao thôi, đó là thác rồi.